Xin chào mọi người, hôm nay nhà mình nấu bún cua nè. Một cái tô bún cua rất là chất lượng mà hầu hết các nguyên liệu là ở nhà mình tự trồng rau, hoặc là mẹ mình đó là không có mua đồ ở ngoài nhiều ha. Nói chung là tận dụng hết những cái gì có thể, cái gì mà không có làm được thì mình mới đi mua thôi. Ví dụ như rau muống thì là mẹ tự trồng, rồi cua thì ở nhà bắt được á. Bắt được thì mình dồn lại 3-4 ngày gì đó thì nó đủ nấu một nồi canh cua lớn thì nhà mình mới nấu. Rau thì ở nhà tự trồng, ngò gai nè, rồi rau quế nè, hoặc là hẹ nè thì là ở nhà mình trồng được. Rồi cà chua thì mình bằm nhỏ ra để mình phi lên cho nó thơm và nó ra cái màu đỏ đẹp á, xíu mình bỏ vô cái nồi ha. Còn đây là gạch cua, mình phi tỏi cho nó thơm. Rồi cái nồi canh cua là mẹ mình giã nè, được một cái nồi bự lắm thì mình sẽ nấu như vậy để cho nó lấy cái thịt cua ấy ha. Rồi mình chuẩn bị chanh, rồi tỏi phi, huyết để bỏ vô. Huyết heo đó thì mình nấu sẵn rồi mình bỏ vô để cho cái nước nó ngon. Rồi chả lụa cũng nhà mình tự làm luôn. Khi cái nồi cua nó sôi đó, thì mình vớt cái thịt ra để hồi mình để vô cái tô cho nó ngon mà nó đẹp nữa. Rau thì các loại thì mình chuẩn bị sẵn hết, hẹ rồi giá rồi rau muống. Rồi mình nấu cái nồi xong thì mình để huyết nè, rồi lấy vài cà chua nãy mình phi vô, rồi mình chuẩn bị những cái nước chấm nha, như là mình ăn mắm ruốc hoặc là mắm tôm cũng được. Rồi bún thì mua ở cái siêu thị đó. Rồi bây giờ mình để một ít xíu rau nè, các loại vô, rồi mình để một chút xíu bún vô. Mình thích ăn rau gì mình để rau đó nha. Hẹ rồi giá rồi rau muống, mỗi loại một ít thôi. Rồi xíu bún này ha. Rồi sau đó là mình trụng cho cái rau nó chín đi. Mình trụng cho cái rau nó chín ăn cho nó an toàn nha. Mình trụng rồi, nhà mình thì đông người cho nên mỗi lần nấu bún như vậy là làm mỗi người một tô là cũng cả 10 người đó. Như là đang bán hàng vậy đó, rất là nhiều, nhưng mà làm mà đông vui. Nhà mình có mấy người phụ nữ thì là chung tay lại, mỗi người mỗi tay, mỗi người mỗi việc đó, thì nấu nó không có cực lắm, tức là mỗi người làm một giai đoạn gì đó. Rồi bây giờ mình đang trụng đó, trụng xong thì tới giờ ăn thì mình chỉ chế cái nước bún vô thôi, không có cần phải trụng nữa ha. Mình làm vậy sẵn thì nó rất là gọn gàng, chỉ việc là ăn thôi. Rồi tới giờ ăn rồi, bây giờ mình để cua vô nè, topping đầy đủ, chả rồi huyết, rồi là còn nấm rơm nữa các bạn, nấm rơm mình bỏ sau á. Rồi mình bỏ vô ha, sau đó là thưởng thức thôi nào. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn nha.